Còn cái bủ tháp này là của ai bố? Cái bủ tháp này là để dành cho ông Giáo Tông, nhưng mà giờ chưa có ông Giáo Tông tại thế. Thì mà bữa trước có ông Đức Quyền Giáo Tông Lê Văn Trung Á vô rồi thiêu xong rồi, Đức Hộ Pháp thiêu xong rồi. Dạ. Giờ đưa ngài vô hài cốt ngài để dưới Bát Quái rồi. Để ở đâu Bát Quái bố? Hả? Để ở đâu Bát Quái? Ở dưới hầm Bát Quái á. Dạ, hài ở cốt. dưới hầm Bát Quái có cửa xuống đó. Dạ. Vô lọ vậy nè. Dạ. Để trên cái bức sen. Để trên cái tòa sen. Cái lọ. Dạ. Cái đó là ngọc xá lợi. Dạ. Để trên cái lọ vậy nè. Đồ thờ dưới 6 cái dưới. Vậy là hiện tại cái bủ tháp này là để trống. Bây giờ hiện tại là chưa có ông Giáo Tông. Bố còn ở trên sao chỉ có riêng cái bủ tháp này con thấy có chữ dạng ở trên là sao vậy bố? Có nghĩa là ngài là Phật rồi, Phật vị rồi. Nếu mà là Giáo Tông là Phật vị, là ông Phật rồi. Còn với bủ tháp của Đức Thượng Phẩm, Đức Thượng Sanh với Đức Hộ Pháp đâu có. Ba ngày đó là Đức Hộ Pháp là ở trên trời á, ngài là ông A Di Đà, nhưng mà kỳ này ngài là Hộ Pháp. Yeah. Ngài là ông Vi Hộ Pháp. Yeah. Ông lễ sinh mạng xuống đông mở đạo và ông điểm đạo luôn, cũng như là Đức Phật Di Lặc điểm đạo, nhưng mà thực tế Phật Di Lặc là ai cũng ngài quá thân, hiểu chưa? Đức Phật Di Lặc ngồi trước điểm đạo đó. Yeah. Cũng là ngài A Di. Hồi nãy con đọc bài kinh Đại Từ này, Hỗn Quân Thiên dưới quyền giáo chủ, hiểu không? Yeah. Hỗn Quân Thiên tức là trên tượng Thượng Thiên Hỗn Quân dưới quyền giáo chủ, Di Lạc Đương khâu thủ phổ duyên. Bây giờ mất ngược lại không nói nữa nè. Tái sanh sửa đổi chân truyền, khai cơ tận độ của tiền diệt vong, hội long qua tiếng phong Phật dị, cõi Tây Phan đuổi quỷ thường mà, giáng linh hộ Pháp Di Đà, chuyển cây ma sử đuổi tà trục tinh, thâu các đạo hữu hình làm một, trường thi tiên Phật diệu cấp thiên. Ông này là Phật vị thì thập và chữ vàng, đơn giản thôi. Dạ. Đúng chưa? Vậy là hiện tại là A Di Đà. Hiện tại là để trống thì vậy không nữa. Nhưng mà ngài là hộ Pháp, là ông Vi hộ Pháp. Trong đợt này ngài có trách nhiệm điểm đạo, mở đạo. Yeah. Nhưng mà không nói là hộ Pháp điểm đạo mà là ông Di Lạc điểm đạo. Yeah. Nhưng mà Đức Hộ Pháp còn hỏi ông Tá Lý Lành hỏi thầy ơi, đắp ông Phật Di Lặc đó thì giống ai? Thế nón Tâm Sơn, nón Tâm Sơn của ngài đậu mấy trăm thì ông Phật Di Lạc đậu như vậy. Yeah. Thì đó là hộ Pháp. Tháp này chờ chừng nào ở thế gian có ông Giáo Tông mới có quy mới đưa vào. Còn tháp này hiện tại giờ đạo Cao Đài mình chưa có ông Giáo Cái Tông tại thế. Yeah. Biết ai là ai không? Đức Lý Đại Tiên là Giáo Tông Thiên Liêng. Yeah. Về phần du di không? Lý Đại Tiên trưởng Kim Giáo Tông Đại Đạo Tam Kỳ Phổ Độ. Bây giờ là ông Kim luôn cái Đại Đạo Tam Kỳ. Bây giờ ông chưa có đổi, ông chưa có là chuyển cho ai hết thì ông là hoài. Yeah. Chừng nào ông qua làm công nhiệm lớn gì hơn nữa thì ông giao lại ông Giáo Tông tại thế. Tức là ông đang Kim Giáo Tông. Giờ ở dưới này chưa ai dám làm Giáo Tông. Chừng nào trên thiên đình kia quyết định là thôi ngài qua ngài làm chuyện này, có người trần gian là Giáo Tông. Cái quyền năng của Giáo Tông cao lắm. Mà ông Giáo Tông đó là ông thay mặt cho tại thế luôn, cho Chí Tôn luôn. Bên dưới Bát Quái Đài có hầm Tàng Bủ Khánh, là nơi linh thiêng của toàn đạo Cao Đài. Bên dưới hầm không nhiều người biết được có thiết kế như thế nào, chỉ biết ở đó có 6 liên đài chứa tro thiêu hài cốt của 6 vị tiền bối thuộc hàng tiên vị được thờ cúng bên dưới. Hôm nay mình xin chia sẻ với cô chú anh chị và các bạn về nơi linh thiêng này bằng những hình ảnh chân thực nhất mà không phải ai cũng có duyên nhìn thấy tận mắt được. Trong nền đại đạo Tam Kỳ Phổ Độ đã thành lập được gần 100 năm tại vùng đất thánh địa Tây Ninh, trải qua biết bao khó khăn thách thức, từ những vị môn đệ đầu tiên cho đến các đàn cơ của các thời kỳ đầu theo chân thầy học đạo và những ngày đầu thành lập đầy gian khổ. Từ những môn đệ đầu tiên được sự dìu dắt của Đức Chí Tôn để chèo lái con thuyền đại đạo cho đến tận ngày nay, cho người Việt Nam ta có một mối đạo để theo đó mà tu tập, để trở về với ngôi vị thiêng liêng, để ghi nhớ công đức to lớn của các vị tiền bối. Tín đồ đại đạo đã lưu giữ lại một phần tro thiêu hài cốt của các vị tiền bối, xem như xá lợi vậy. Và tro thiêu hài cốt này được đặt trong 6 liên đài, để phía bên dưới căn hầm Tàng Bủ Khánh. Tro thiêu hài cốt của các vị tiền bối đã đăng tiên được chứa bên trong các liên đài, tổng cộng có 6 liên đài bên dưới hầm Tàng Bủ Khánh, hay còn gọi là hầm Bát Quái, để các tín đồ về sau lễ bái và ghi nhớ công đức ấy. Sau gần 100 năm
thì những hình ảnh đầu tiên về hầm Bát Quái cũng nhờ hữu duyên mà có được. Nay mình xin chia sẻ cho tất cả tín đồ Đại Đạo xem qua những hình ảnh thiêng liêng này để tưởng nhớ đến công ơn to lớn của các vị tiền bối của thời kỳ khai đạo. Sau đây mình xin chia sẻ sơ qua về Bát Quái Đài và Quả Càn Khôn. Bát Quái Đài là nơi thờ Đức Chí Tôn. Trên quả càn khôn có vẽ hình thiên nhãn. Càn là quẻ thuần dương, tượng trưng cho trời. Khôn là quẻ thuần âm của Bát Quái, tượng trưng cho đất. Càn khôn là trời đất, tức là càn khôn vũ trụ. Hai chữ càn khôn đã nói lên biểu tượng thiêng liêng nhất của toàn đạo Cao Đài. Âm dương hòa hợp, sanh hóa vạn vật. Quả càn khôn tượng trưng cho vũ trụ. Trên quả càn khôn có tam thiên thất thập nhị tinh tú, tức là 3072 tinh tú, tượng trưng cho 3000 thế giới và 72 quả địa cầu. Quả càn khôn có kính tâm 3 thước, 3 tấc và 3 phân. Trên quả càn khôn vẽ thiên nhãn ngự tại ngôi bát đẩu. Càn khôn tượng trưng cho âm dương trong trời đất. Bên trong quả càn khôn có ngọn đèn không bao giờ tắt, ấy là ánh sáng chí dương, tượng trưng cho ngôi thái cực. Từ ngôi thái cực mới luân chuyển tạo thành âm dương, gọi là lưỡng nghi, rồi mới phân ra tứ tượng biến bát quái. Có bát quái mới phát khởi càn khôn. Vì bát quái biến càn khôn nên quả càn khôn để trên Bát Quái Đài là vậy. Đạo Cao Đài thờ quả càn khôn cũng có thể hiểu là đạo thờ ông bà cha mẹ. Vì càn là trời cũng có nghĩa là cha, khôn là đất cũng có nghĩa là mẹ. Trong rất nhiều nền tôn giáo thường có một nơi chốn linh thiêng và trang trọng nhất, có thể được xem là cấm địa, là nơi dành cho các vị chức sắc thuộc hàng tiên vị hay các vị tiền bối đã đắc đạo đăng tiên. Đạo Cao Đài cũng vậy, nơi được xem linh thiêng nhất, ngự tại ngôi bát quái này vậy. Bát Quái Đài là một cái đài cao 8 cạnh đều nhau, mỗi cạnh tượng trưng cho một cung của bát quái. Bát Quái Đài là nơi thờ Đức Chí Tôn và các đấng giáo chủ Tam giáo và chư thần thánh tiên Phật. Mỗi khi cúng đàn tại đền thánh đều có Đức Chí Tôn và chư thần thánh tiên Phật ngự để chứng lễ. Các cây cột rồng hay còn được gọi là long trụ nơi Bát Quái Đài đều quấn rồng vàng. Ở tầng trệt Bát Quái Đài có 12 cấp bậc, mỗi cấp bậc có 8 cạnh đều nhau, bên ngoài lớn và thấp hơn bên trong. Càng vào trong thì càng nhỏ lại và cao hơn, được sắp xếp như các bậc thang cao dần, mỗi cấp bậc cao 10 phân. Tại trung tâm của Bát Quái Đài, phía bên dưới có một căn hầm được gọi là Tàn Bửu Khánh. Nhiều người quen gọi là hầm Bát Quái vì căn hầm nằm dưới Bát Quái Đài là do vậy. Chính giữa hầm là một cây trụ lớn. Cột trụ này được thiết kế từ bên dưới hầm Bát Quái hướng thẳng lên quả càn khôn, rất chắc chắn để giữ vững quả càn khôn bên trên luôn vững chắc. Hầm Bát Quái tức là thuộc phần nền của Bát Quái Đài, là một cái hầm lớn được xây cất kiên cố theo hình bát quái, có thông hơi và có nắp đậy rất chắc chắn, có cả cầu thang đi xuống. Hầm Bát Quái được dùng làm nơi cất giữ tro thiêu hài cốt của các vị chức sắc từ hàng tiên vị trở lên, tức là từ phẩm đầu sư hoặc tương đương trở lên. Phần hài cốt này được đặt trong các liên đài, được lấy ra từ các vũ tháp. Sau khi làm lễ hỏa thiêu tại Củ Trùng Thiên nơi sân Đại Đồng xã trước tòa thánh, sau khi hỏa thiêu, lấy tro thiêu đựng vào các liên đài, bên ngoài có ghi rõ phẩm tước, thánh danh, năm sanh năm tử và ngày hỏa thiêu để lưu truyền xem như là kỷ niệm cho hậu thế. Trong hầm Bát Quái hiện nay có 6 liên đài đựng tro thiêu hài cốt của 6 vị chức sắc đã đăng tiên, xin được kể ra sau đây. Một là Đức Quyền Giáo Tông Lê Văn Trung, hai là Nữ Đầu Sư Lâm Hương Thanh, ba là Thái Đầu Sư Thái Thơ Thanh, 4 là Ngọc Đầu Sư Ngọc Trang Thanh, 5 là Thượng Phẩm Cao Quỳnh Cư, 6 là Bảo Đạo Ca Minh Chương. Và trước mắt chúng ta là 6 liên đài của các vị tiền bối đã đăng tiên, được đặt bên dưới hầm Bát Quái. Kế bên các liên đài là cột trụ được thiết kế từ bên dưới hầm Bát Quái hướng thẳng lên quả càn khôn. Hầm Bát Quái mỗi năm chỉ mở cửa một lần, vào ngày 25 tháng 12 âm lịch hàng năm. Vào ngày này sẽ có một vài người được tuyển chọn vào bên trong căn hầm Bát Quái để thắp hương cho các vị tiền bối đã đăng tiên. Bởi vì vào những ngày cuối năm,
thì những gia đình hay đi tảo mộ và thắp hương cho ông bà tổ tiên thì ở đây cũng vậy. Căn hầm bắt quái này đến những ngày cuối năm vào ngày 25 tháng 12 âm lịch thì cũng sẽ có một vài người vào căn hầm bắt quái này để thắp hương và vệ sinh bên trong căn hầm và thắp nhang cho các vị tiền bối khai đạo ngày xưa. Đến đây mình xin tạm dừng video tại đây. Xin hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn trong những video sau.